hoa sen vàng, con quỳ lại Bồ Tát Quan Âm. Người đã cho con niềm tin yêu giữa cuộc đời. Quan Âm Bồ Tát Hiệu Diên Tông, 12 nguyện lớn rộng mênh mông, cứu giúp bao người qua cơn khổ nạn từ bi độ đời. Quan Âm trái tim sáng ngời, cứu người hoàn nạn qua cơn khó khăn. Quan Âm tay cầm bình nước cam lồ, tay cầm nhành liễu thân vàng, rươi khắp thế gian tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Dưới tòa sen vàng hương trầm tòa ngát nhân gian, lại Phật Quan Âm dìu con qua bến mê đời, cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Hoa sen vàng con quỳ lại Bồ Tát Quan Âm. Người đã cho con niềm tin yêu giữa cuộc đời. Quan Âm Bồ Tát Hiệu Diên Tông, 12 nguyện lớn rộng mênh mông, cứu giúp bao người qua cơn khổ nạn từ bi độ đời. Quan Âm trái tim sáng ngời, cứu người hoàn nạn qua cơn khó khăn. Quan Âm tay cầm bình nước cam lồ, tay cầm nhành liễu thân vàng, rươi khắp thế gian tốt tươi mát mẻ mười phương thanh nhàn. Tòa sen vàng hương trầm tòa ngát nhân gian, lại Phật Quan Âm dìu con qua bến mê đời, cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Cho con được sống đời an vui, cho con được sống đời xinh tươi. Quan Âm cứu khổ, Quan Âm cứu nạn, đời con rạng ngời. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào, lời mẹ êm ái như đồng lúa chiều dì dào, tiếng ru bên thềm trong ta soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vậy
vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ, lời ru man má bên như sao diêu giật giơ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức bao đêm trường, con đã yên giấc mẹ hiền vui thương biết bao. Thương con khuya sớm bao tháng ngày lặn lội reo neo nuôi con tới ngày lớn khôn. Dù cho mưa gió không quản thân gầy một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền, ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đềm mẹ hiền năm tháng triền chứa trên bao xóm làng gần xa. Tình mẹ dâng tới trăng nhan đứng lặng để nghe lời ru xa xuyên núi đôi suối dương dặm tre. Sóng ven thái bình một lòng nuôi nấng vỗ về những ngày còn thơ. Một tình thương mến êm như tiếng đàn lời ca. Mẹ hiền sớm tối khuyên nhủ bao lời mặn ngào. Gắn ghi bên lòng con trẻ em hồi hướng chân linh tân biến về phàm thì khoa tốt nên.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Phạm thì thủy, phạm
Sinh dưỡng đó mới là hiến nhân,
vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành vì ai mà có ta uống nước nhờ. Làm con phải hiểu công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công đức sinh thành, người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng đó mới là hiến nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành vì ai mà có ta uống nước nhờ. Làm con phải công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn. Con nhớ mẹ, nhớ từng lời mẹ ru. Mẹ ơi con nhớ mẹ, nhớ ánh mắt hiền hòa. Ôm nỗi nhớ bao đêm, con mơ về ngày tháng cũ. Nghe ấm áp con tim trong vòng tay mẹ hiền. Mẹ là ánh trăng sao sáng soi lối con về. Mẹ ngày đêm nâng bước con bay vào trời xanh. Mẹ dòng suối mát trong xóa cơn nóng chưa hè. Mẹ vầng dương ấm áp cho con đừng ngủ mê. Mẹ hãy mẹ ơi, làm sao thấy bóng dáng của mẹ. Tay mẹ
trời xanh. Mẹ dòng suối mắt trong mắt xóa cơn nóng chưa hè. Mẹ vầng dương ấm áp cho con đừng ngủ. Gian của mẹ con luôn khao khát ngày đêm có được mẹ gần bên. Mẹ ơi, mẹ ơi, bàn tay con đã quá yếu mềm nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời của con. Mẹ ơi, mẹ ơi, làm sao thấy bóng dáng của mẹ khao khát ngày đêm có được mẹ gần bên. Mẹ ơi, mẹ ơi, bàn tay con đã quá yếu mềm nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời của con, nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời. Thank you.
trân trọng với ngoài gia đình. Thank you.
nay là phần lễ thành phục của gia đình ông bà Khánh Yến thứ năm và thứ tứ. Lễ thành phục bắt đầu. Làm cho ba đạo về đạo bảo ai thì cũng trân trọng kính cầu lại. Thank you.
thuộc chi 6 Pháp Thượng dòng họ Lê Văn tại khu 3 thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng. Ngày hôm nay được tin bà quy thiên về theo tiên tổ, toàn thể các thành viên trong chi 6 chúng tôi có thể hương thay cho lời nói ngậm ngùi trước linh sản của bà. Sau đây tôi xin kính mời bác Lê Văn Đơn là trưởng của chi 6 lên đặt vòng hoa và thắp hương. Xin mời. Thank you.
Trong xóa cơn nóng chưa hè, mẹ
vầng dương ấm áp cho con đừng ngủ mê. Mẹ hỡi mẹ ơi, làm sao thầy mong dáng của mẹ, con luôn khao khát ngày đêm có được mẹ gần bên. Mẹ hỡi mẹ ơi, bàn tay con đã quá yếu mềm nên con không giữ được mẹ trong cuộc đời của.
bác trân trọng kính mời. Thank you.
chi hội chữ thập đỏ, là chi hội phụ nữ do Trần Hữu Độ tổ trưởng dân phố làm trưởng đoàn để đặt vòng hoa đại biểu trân trọng kính mời đoàn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
suối trên đường gió bụi che mắt cho đời con. Hội viên
yêu bác trân trọng kính mời. Cho con trả hiếu ơn sinh thành,
để mỗi ngày được chăm sóc mẹ yêu. Nước mắt lòng dài con biết chẳng đổi thay, mẹ đã đi xa mãi nơi suối vàng. Lúc sinh thời thì con còn thơ bé, nay lớn khôn rồi thì mẹ đã xa rời. Bao đêm dài âm thầm con khóc, cõi hương cho mẹ thay nỗi nhớ trong lòng. Trắng mái đầu nhiều khi trời mưa trời nắng, bao khó khăn cứ theo chân mẹ. Nhiều khi trời đông gió rét, mẹ âm thầm nhường chăn ấm cho con. Nước mắt tuôn trào con nhớ mẹ biết bao, lòng khát khao được sống bên mẹ hoài, để cho con trả hiếu ơn sinh thành, để mỗi ngày được chăm sóc mẹ yêu. Nước mắt lòng dài con biết chẳng đổi thay, mẹ đã đi xa mãi nơi suối. Lúc sinh thời thì con còn thơ bé, nay lớn khôn rồi thì mẹ đã xa rời. Bao đêm dài âm thầm con khóc, cõi hương cho mẹ thay nỗi nhớ trong lòng. Nước mắt tuôn trào con nhớ mẹ biết bao, lòng khát khao được sống bên mẹ hoài, để cho con trả hiếu ơn sinh thành, để mỗi ngày được chăm sóc mẹ yêu. Nước mắt lòng dài con biết chẳng đổi thay, mẹ đã đi xa mãi nơi suối vàng. Lúc sinh thời thì con còn thơ bé, nay lớn khôn rồi thì mẹ đã xa rời. Bao đêm dài âm thầm con khóc, cõi hương cho mẹ thay nỗi nhớ trong lòng. Lúc sinh thời thì con còn thơ bé, nay lớn khôn rồi thì mẹ đã xa rời. Bao đêm dài âm thầm con khóc, cõi hương cho mẹ thay nỗi nhớ trong lòng. Thank you.
đêm về lạnh lùng buồn thiêu. Đời lắm ưu phiền giông tố triền miên. Từ lúc xa cách mẹ yêu, đời con đau thương thật nhiều. Đắng cay trăm chiều nặng trĩu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ ơi sao mẹ đành bỏ con trong lúc tuổi còn non, như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi con xanh, khăn ta con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cảnh đời ngồi trôi bơ vơ, con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ. Tha phương lạc loài nhớ thương buồn đời, ôi nhớ thương hoài. Và đồng hồ của anh Tha Phương làm trọng đoàn để làm bỏ hoa kinh nghiệm kêu cũng trân trọng. Con non như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi con xanh, khăn tan con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cảnh đời nỗi trôi bơ vơ, con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài nhớ thương muôn đời, ôi nhớ thương hoài. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha
tha phương lạc loài nhớ thương buồn đời. Ôi mẹ của thank you.
1979, bạn đồng cô Nước Đỏ. Đây là đợt vào ba tiếng tiếng kêu cùng trân trọng kính mời Nước Đỏ. Biển sông tố chiên mi từ lúc xa cách mẹ yêu, đời còn đau thương thật nhiều, đắng cay trăm chiều nắng chiếu vai cầu. Mẹ ơi đâu rồi tin nói dịu lời ru em đềm tha thiết từng đêm, dù cho gian nan khổ đau mẹ không than vãn một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Mẹ ơi sao mẹ đành bỏ con trong lúc tuổi còn son, như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang còn lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cánh đời nổi trôi, bơ vơ còn lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian trôi qua thật mau, đời còn tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài. Trong lúc tuổi còn son, như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang còn lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho con trong cánh đời nổi trôi, bơ vơ còn lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin,
xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian trôi qua thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài. Nhớ thương muôn đời. Ơi mẹ của cha mẹ sau dày sao quên được, công sinh thành như trời rộng bao la. Nhớ cha xưa lòng nghe thấy xót xa. Thank you.
chẳng bằng tại đây ta đổ niềm đức Di Đà đổ nơi thần thank you.
xin phần truy điệu và tiễn đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng, nhờ ban tổ chức lễ tang sẽ điều hành việc người thân và nhân dân khối phố.
thương gia đình tam chủ. Đồng cảm với sự mất mát to lớn của gia đình, không có gì bù đắp nổi. Thay mặt cho cán bộ và nhân dân tổ dân phố Hòa Bình 1, xin bày tỏ lòng cảm thông và gửi tới gia đình lời chia buồn sâu sắc nhất. Trước giờ phút tiễn đưa cụ về nơi yên nghỉ vĩnh hằng, tôi xin đề nghị các quý vị và toàn thể bà con có mặt tại đây đứng dậy, hạ mũ nón, dành một phút mặc niệm. Bắt đầu. Con gửi tâm tư tặng mẹ, con cỏ tắm nắng tắm mưa, mẹ tươi cánh cỏ bốn mùa gió sương. Giờ đây mẹ đã lên đường, các con cùng cháu nhớ thương vô bờ. Biết rằng số mệnh do trời, sao lòng con vẫn hồn về cửa Phật dạo chơi thiên đàng. Từ nay con mất mẹ rồi, thương lòng một nén ngàn đời cách xa. Người ta có mẹ có cha, mà sao con mẹ bỗng là bồ côi. Mẹ đi về chốn xa xôi, đau lòng con lắm mẹ ơi sớm chiều. Còn ai hết giả yêu thương, còn ai dạy bảo những điều phải hay. Mẹ về Phật đài Tây Phương, để con ở lại đến bày nhớ thương. Vòng hoa cung kính nén hương, thương cho đời mẹ vì con tạo tần. Đời mẹ là tả gian chân, nuôi đàn con dạy chẳng bằng tấm thân. Mẹ đời khổ cực tháng năm, chỉ mong con được muôn phần ấm no. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, họ nội, họ ngoại và con anh chị em, tình nghĩa xóm phố, bạn bè thân hữu gần xa, các bậc gia đình tình nghĩa thông gia nên thông gia. Kính thưa toàn thể nhân dân, trước lúc cụ còn khỏe trẻ, cụ nào một công dân thanh cao, lành mạnh, hài hòa, tận tình tham gia nhiều công tác hội. Hiện nay cụ là hội viên hội người cao tuổi Hòa Bình một, nhớ thương nhớ dò đành đôi nơi, nước mắt tuôn rơi, lòng già nghẹn ngào, tay dâng vòng hoa tươi thắp nén nhang trầm, cầu chúc cụ siêu đăng an là quốc sống trở về đất phong. Ủy viên ban tổ chức lễ tang lên dân hoa và thắp tuần nhang biết việc, trân trọng kính mời ông. Là kính mời một vị đại diện gia đình lên phát biểu cảm ơn, trân trọng kính mời. Thay mặt gia đình nhà Hiếu, cháu Hoàng Quang Khánh, thứ nam đại diện cho gia đình nhà Hiếu, hôm nay là ngày đưa mẹ cháu ra đồng. Trong lúc tan ra bối rối, chị em cháu có điều gì sơ sót, mong được họ hàng họ ngoại đôi bên, các cụ, các ông, các bà, các bác, nở nữ cho chị em, anh em, cháu. Thay mặt gia đình, cháu có lời cảm tạ. Trước lúc đưa mẹ ra đồng thì cháu có lời chúng nói rằng là mời tất cả các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh nấu ăn xong cho mẹ nó, mời các vị về một bữa cơm thường với chị em, anh em, cháu, để anh chị em cháu có lời cảm ơn. Một ngày thiếu mẹ, con biết nhớ mong, như đêm trai đất nhớ anh dương hồng. Một ngày thiếu mẹ,
con thèm lời ru như chưa nắng hè, thèm giọt mưa thu. Mẹ là hơi ấm con dưới mùa đông, mẹ là dòng sông hè về tắm mát, mẹ là tất cả, mẹ là cô tiên, mẹ ơi lòng mẹ là vùng bình yên. Một ngày thiếu mẹ con khóc dưới hiên, chỉ cần có mẹ con hết ưu phiền. Một ngày thiếu mẹ một ngày dài ghê, con ngồi tựa cửa chờ trông mẹ về. Một ngày thiếu mẹ lạnh lắm chiều mưa, lá vàng rơi khẽ nghe như bước mẹ. Một ngày thiếu mẹ buồn lắm mẹ ơi, ước gì mẹ mãi bên con suốt đời. Một ngày thiếu mẹ con biết nhớ mong, như đêm trai đất nhớ anh dương hồng. Một ngày thiếu mẹ con thèm lời ru như chưa nắng hè, thèm giọt mưa thu. Mẹ là hơi ấm con dưới mùa đông, mẹ là dòng sông hè về tắm mát, mẹ là tất cả, mẹ là cô tiên, mẹ ơi lòng mẹ là vùng bình yên. Một ngày thiếu mẹ con khóc dưới hiên, chỉ cần có mẹ con hết ưu phiền. Một ngày thiếu mẹ một ngày dài ghê, con ngồi tựa cửa chờ trông mẹ về. Một ngày thiếu mẹ lạnh lắm chiều mưa, lá vàng rơi khẽ nghe như bước mẹ. Một ngày thiếu mẹ buồn lắm mẹ ơi, ước gì mẹ mãi bên con suốt đời. Một ngày thiếu mẹ lạnh lắm chiều mưa, lá vàng rơi khẽ nghe như bước mẹ. Một ngày thiếu mẹ buồn lắm mẹ ơi, ước gì mẹ mãi bên con suốt đời. Một ngày thiếu mẹ buồn lắm mẹ ơi, ước gì mẹ mãi bên con suốt đời. Một ngày thiếu mẹ buồn lắm mẹ ơi, ước gì mẹ mãi bên con suốt đời. Bông hồng cho em, một bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Dù mai này mẹ hiền có mất đi như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, như đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng trên cao
một chiều nào đó anh về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không. Đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh, đóa hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em, thì xin anh, thì xin em hãy cùng bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao,
hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ.